cảm ơn với phòng truyền thông, phòng hành chính nhân sự và phòng đào tạo đã lên kế hoạch tổ chức một cái chương trình rất là ý nghĩa, cuộc thi chuyên viên về ngành sơn cho tổng công ty MT Holding. Qua cái chương trình này tôi với cái mong muốn tới là sẽ xây dựng một cái văn hóa học tập tới tất cả các công ty thành viên trong hệ thống MT Holding và phát huy được cái tinh thần đoàn kết, học phát triển bản thân để cùng đóng góp hòa nhập với sự phát triển của doanh nghiệp và một phần nào để cái dấu mốc trong cái sứ mệnh mới của MT Holding trong năm 2022 kỷ niệm 20 năm ngày thành lập của công ty. Xin cảm ơn. Ý nghĩa của cuộc thi hôm nay thứ nhất là mang đến cái sự gắn kết của các kỹ thuật viên trong doanh nghiệp. Ý nghĩa thứ hai đó là nâng cao cái chuyên môn nghiệp vụ của các kỹ thuật viên, và điều cuối cùng rất quan trọng đó là cái khẳng định được cái giá trị của chúng tôi mang đến cho khách hàng. Là đại diện của chi nhánh Vinh thì để với cái cuộc thi tay nghề nội bộ hôm nay thì anh với cái tinh thần là giao lưu và hỏi, anh cũng mong em thứ nhất là về bình tĩnh, tự tin và chiến thắng.